Anh đang livestream. Anh đang ngứa chim. Đang ngứa hết chim. Cắm một mũi. Tối nay làm bóng à? Không. Mai chơi. Đêm. Đêm. Đá mà bố đá không giờ. Không giờ buồn. Đá đến 5 giờ chứ. 4 giờ. Direction. 4 giờ mình ngủ. Thế là không đi chơi. 4 giờ ngủ dậy đến 7 giờ vẫn cái đồ này nữa. Bao giờ dậy 7 rưỡi đi à?